Tại Philippines, một trực thăng của không quân đã rơi xuống vùng biển ngoài khơi thành phố Getafe, tỉnh Bohol, miền trung Philippines, khiến cho một phi công thiệt mạng. Ngoài phi công bị thiệt mạng, 3 thành viên phi hành đoàn cũng đã bị thương trong vụ tai nạn. Vụ tai nạn diễn ra trong lúc chiếc trực thăng này đang thực hiện một chuyến bay kỹ thuật ở Getafe, tỉnh Bohol hôm 27 tháng 4. Cảnh sát địa phương cho biết, dựa trên những báo cáo ban đầu, chiếc trực thăng bị rơi do bị hỏng động cơ. Trong một tuyên bố, đại diện không quân Philippines cho biết đã thông báo về vụ tai nạn tới gia đình, thân nhân của những người đi trên máy bay. Đồng thời lực lượng quân đội và lực lượng bảo vệ bờ biển Philippines đã được cử tới hiện trường. Đây là vụ rơi trực thăng thứ 2 của không quân Philippines trong năm nay.